Chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV của chúng mình. Cách đây vài tháng, chúng mình đã làm một video về cách đọc số đơn giản trong tiếng Việt. Trong video đó, chúng mình đã giới thiệu với các bạn về cách đọc các số có 1 và 2 chữ số, đó là các số từ 1 đến 99. Nếu các bạn chưa rõ về cách đọc các số có 1 và 2 chữ số trong tiếng Việt, thì hãy xem thật kỹ video đó trước khi xem video ngày hôm nay nhé. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn về cách đọc số trong tiếng Việt. Hãy cùng mình tìm hiểu cách đọc các số có 3 và 4 chữ số nhé. Cách đơn giản nhất để đọc các số có 3 và 4 chữ số đó là các bạn hãy đọc lần lượt từng số 1. Ví dụ như số này là số 2022. Mình đã đọc lần lượt từng số 1, đó là 2, 0, 2 và 2. Tuy nhiên, đây không phải là cách có thể áp dụng được cho tất cả các số. Vậy trong tiếng Việt, chúng mình sẽ đọc các số có 3 và 4 chữ số như thế nào nhỉ? Đầu tiên, với các số có 3 chữ số, các bạn hãy đọc chữ số đầu tiên cộng chữ trăm và đọc 2 chữ số còn lại giống cách đọc các số có 2 chữ số nhé. Ví dụ, số này sẽ được đọc là 123. Vì chữ số đầu tiên là số 1 nên sẽ là 100. 2 chữ số còn lại được đọc là 23, giống cách đọc số có 2 chữ số. Và chúng mình có số 123. Và số này sẽ được đọc là 321. Vì chữ số đầu tiên là số 3 nên sẽ là 300. 2 chữ số còn lại được đọc là 21, giống cách đọc số có 2 chữ số. Và chúng mình có số 321. Tương tự, chúng mình sẽ đọc 2 số sau như thế nào nhỉ? Đúng rồi, 246 và 357 nhé. Như vậy, để đọc số có 3 chữ số, các bạn hãy đọc chữ số đầu tiên cộng chữ trăm và đọc 2 chữ số còn lại giống cách đọc số có 2 chữ số nhé. Tuy nhiên, nếu 2 chữ số còn lại là số 0 thì các bạn chỉ cần đọc chữ số đầu tiên cộng chữ trăm. Ví dụ, 100, 200, 300. Còn nếu chỉ có chữ số thứ hai là 0 thì các bạn hãy thêm chữ linh hoặc lẻ khi đọc số nhé. Ví dụ, 606, 809. Có một trường hợp mà các bạn hãy lưu ý nhé, đó là các số linh 5. Các bạn hãy đọc là linh 5 hoặc lẻ 5 và đừng đọc là linh 5 hay lẻ 5. Ví dụ, 105, 205, 305. Tiếp theo là với các số có 4 chữ số. Các bạn hãy đọc chữ số đầu tiên cộng chữ nghìn và đọc 3 chữ số còn lại giống cách đọc số có 3 chữ số nhé. Ví dụ, số này sẽ được đọc là 2345. Vì chữ số đầu tiên là số 2 nên sẽ là 2000. 3 chữ số còn lại được đọc là 345, giống cách đọc số có 3 chữ số. Ngoài ra, có một số trường hợp mà các bạn hãy lưu ý nhé. Thứ nhất, nếu 3 chữ số cuối là số 0 thì để đọc số đó, các bạn chỉ cần đọc chữ số đầu tiên cộng chữ nghìn. Thứ hai, nếu 2 chữ số cuối là 0 thì các bạn chỉ cần đọc chữ số đầu tiên cộng chữ nghìn và chữ số thứ hai cộng chữ trăm. Thứ ba,
Nếu chữ số thứ hai là 0 và một trong hai chữ số cuối khác 0 thì các bạn hãy đọc là 000 rồi sau đó đọc tiếp hai chữ số còn lại. Thứ tư, nếu như chữ số thứ ba là 0 thì tương tự như cách đọc số có hai chữ số, các bạn hãy thêm chữ linh hoặc lẻ. Sau đây sẽ là ví dụ về cách đọc số có 4 chữ số nhé. Năm nay là năm 2022. 2 năm trước là năm 2020. 20 năm trước là năm 2002. 22 năm trước là năm 2000. 78 năm nữa là năm 2100. Như các bạn đã thấy, mình đã áp dụng cách đọc số có 4 chữ số để đọc các năm. Các bạn hãy thử áp dụng để đọc các năm nhé. Trước khi kết thúc video ngày hôm nay, các bạn hãy đọc thử các số sau đây nhé. Và sau đây, chúng mình hãy cùng xem đáp án nhé. 110, 609, 868, 949, 1805, 1908, 1997, 2012. Các bạn có đọc được các số trên không? Nếu các bạn chưa thể đọc đúng được thì cũng đừng lo lắng nhé. Chúng mình tin rằng nếu các bạn cố gắng tập luyện nhiều hơn thì hoàn toàn có thể đọc được các số có 3 và 4 chữ số trong tiếng Việt. Vì vậy, các bạn hãy cố gắng luyện tập thật chăm chỉ nhé. Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé.